liệt kê nguyên liệu món ăn chuẩn tới từng định lượng, là cuốn sổ tay đi chợ cùng bạn. Nấu ăn không khó, nhờ có Feedy.
Xin chào quý vị khán giả đã đến với quán nhỏ ngõ 11 Hồng Khánh của chúng tôi. Hôm nay quán nhỏ xin giới thiệu với quý vị các bạn món chim câu hồng bí đỏ. Gia vị nguyên liệu gồm chim câu từ 1 đến 2 con tùy từng thành phần, tùy từng mọi người ăn. Bí đỏ, hạt sen, tiền tử và mùi dầu thái nhỏ. Gia vị nêm nếm gồm hạt nêm, đường, mì chính, tiêu, tỏi và hành. Và ngay bây giờ tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn thực hiện món ăn này. Turn this